là vương triều phong kiến tập quyền đầu tiên trong lịch sử Trung Hoa. Nước Tần đã làm thế nào từ vùng biên viễn Tây Bắc hẻo lánh để rồi phát triển thành một đế quốc hùng mạnh thống nhất Trung Nguyên? Nước Tần lại làm thế nào giữa cuộc chém giết tàn khốc của các chư hầu thời Xuân Thu Chiến Quốc để mở ra một cơ đồ riêng? Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về lịch sử hưng thịnh và suy vong của quốc gia quân chủ tập quyền đầu tiên trong lịch sử Trung Hoa. Năm 905 TKN, Tần Phi Tử nhờ công nuôi ngựa được Chu Hiếu Vương phong tại đất Tần, trở thành nước phụ dung của nhà Chu. Nước Tần đặt đô tại ấp Tần, sự gọi là Doanh Tần. Tần Phi Tử cũng trở thành thủy tổ của nước Tần. Thời Chu Tuyên Vương, Tây Nhung ở biên giới nhiều lần xâm phạm. Tần Trọng, trách của Tần Phi Tử, nhận lệnh thảo phạt Tây Nhung, được phong làm đại phu. Năm 822 TKN, Tần Trọng tử trận trong cuộc thảo phạt Tây Nhung. Trưởng tử của ông lên ngôi, tức Tần Trang Công. Sau khi Tần Trang Công lên ngôi, cùng 5 người anh em tiếp tục nhận lệnh Chu Tuyên Vương đánh Tây Nhung và đánh bại được Tây Nhung, thu phục lại Khuyển Khâu. Vì vậy, Chu Tuyên Vương đã phân phong lại đất đai cho họ, bổ nhiệm họ làm Tây Thủy đại phu. Tần Trang Công tại vị 44 năm rồi qua đời. Sau đó Tần Tương Công lên ngôi, người Tần đời đời nuôi ngựa cho vương thất nhà Chu và trấn thủ biên cương chống lại Tây Nhung. Trải qua trăm năm kinh doanh gian khổ, người Tần dần thích nghi với môi trường khắc nghiệt nơi biên thủy, thực lực ngày càng lớn mạnh. Năm 771 TKN, Huyền Nhung công chiếm kinh đô Cào Kinh của nhà Chu. Chu U Vương, kẻ đốt lửa đùa giỡn chư hầu, bị giết dưới chân núi Ly Sơn. Tần Tương Công cùng Ngụy Vũ Công, Tấn Văn Hầu, Trịnh Vũ Công dẫn quân cứu viện, đánh đuổi Huyền Nhung khỏi Cào Kinh. Sau đó, Chu Bình Vương Cơ Nghi Cữu lên ngôi, rời đô về phía đông là Lạc Cấp. Tần Tương Công dẫn quân hộ tống Chu Bình Vương đến kinh đô mới. Vì vậy, Chu Bình Vương phong Tần Tương Công làm chư hầu, ban cho vùng đất phía tây núi Kỳ Sơn. Nước Tần chính thức trở thành chư hầu của nhà Chu. Tần bắt đầu lập quốc. Từ đó, người Tần luôn chống lại Tây Nhung ở vùng Tây Bắc. Trải qua mấy đời quân chủ khởi nghiệp gian nan, nước Tần đã chiếm được phần lớn lãnh thổ Bình Nguyên Quan Trung, trở thành cường quốc mới nổi ở phía Tây Trung Nguyên. Đến thời Xuân Thu, thực lực vương thất nhà Chu ngày càng suy yếu, thiên tử nhà Chu chỉ còn hư danh. Các nước chư hầu Trung Nguyên lần lượt tranh bá. Năm 660 TKN, Tần Mục Công lên ngôi, trở thành quân chủ thứ 9 của nước Tần. Khi đó nước Tần nằm ở vùng Tây Bắc hẻo lánh, thiếu thốn vật tư, môi trường địa lý hạn chế nghiêm trọng sự phát triển của nước Tần. Để phá vỡ cục diện này, Tần Mục Công áp dụng chiến lược tiến về phía Đông Trung Nguyên, nhưng nước Tấn hùng mạnh lúc bấy giờ đã trở thành rào cản lớn nhất của Tần. Để đạt được mục tiêu xưng bá Trung Nguyên, hai nước Tần Tấn liên tiếp nổ ra trận Tiêu Sơn và trận Bành Nhai, nước Tần đều thất bại. Vì vậy Tần Mục Công điều chỉnh chiến lược, chuyển sang mở rộng về phía Tây. Năm 623 TKN, Tần Mục Công đích thân dẫn đại quân thảo phạt Tây Nhung, cuối cùng khiến 12 nước Nhung phải thần phục nước Tần. Lãnh thổ nước Tần từ đó mở rộng ngàn dặm. Tần Mục Công từ đó xưng bá Tây Nhung, trở thành một trong Xuân Thu ngũ bá. Tần Mục Công đưa nước Tần trở thành cường quốc hạng 2 thời Xuân Thu. Sau khi Tần Mục Công độc bá Tây Nhung, quốc lực tuy được tăng cường, nhưng việc tiến về phía Đông Trung Nguyên vẫn bị nước Tấn ngăn cản. Vì vậy các đời quân chủ nước Tần đều tuân theo phương châm liên sở đánh Tấn, nhưng vẫn không thể lay chuyển vị thế bá chủ Trung Nguyên của nước Tấn. Năm 546 TKN, sau hội minh nghị binh giữa Tấn và Sở, nước Tần đã cải thiện quan hệ ngoại giao với nước Tấn. Tần Tấn lại hòa hảo. Cuộc tranh bá thời Xuân Thu ở Trung Nguyên cũng tạm dừng. Nước Tần cứ thế chật vật đi hết con đường Xuân Thu. Nhưng cục diện nước Tần phải đối mặt lúc này là phía đông không thể ra khỏi Tiểu Hàm, phía nam không thể tới Ba Thục. Cuối thời Xuân Thu, Hàn Triệu, 13 nhà lũng đoạn quân đội, gọi là Tam Tấn. Năm 413 TKN, thế lực Tam Tấn bành trướng dữ dội, liên quân Tam Tấn xâm chiếm đất Hà Tây của Tần, nhằm ngó Quan Trung. Nước Tần muốn đoạt lại đất Tây Hà, nhưng nhiều lần bại trận. Năm 389 TKN, quân Tần để đoạt lại vùng Hà Tây bị chiếm đóng, đã huy động 50 vạn đại quân đánh Ngụy. Tướng Ngụy là Ngô Khởi trong trận Âm Tấn đã dùng 5 vạn quân đánh bại đại quân Tần. Nước Tần không còn sức chống lại sự tấn công của Tam Tấn. Cùng lúc đó, trong nước Tần đại thần chuyên quyền, quân chủ yếu nhược, chính sự không ổn định, nước Tần ngày càng suy yếu. Năm 362 TKN, Tần Hiếu Công lên ngôi, ông chiêu hiền đãi sĩ, quyết tâm làm giàu, cải cách. Tần Hiếu Công bổ nhiệm Thương Ưởng làm tả thứ trưởng, thực hiện một loạt cải cách chính trị kinh tế. Năm 356 TKN và năm 350 TKN, nước Tần liên tiếp thực hiện 2 cuộc biến pháp, tức Thương Ưởng biến pháp. Thương Ưởng biến pháp khuyến khích tăng dân số, trọng nông ước thương, thưởng quân công, lập hộ khẩu, thực hiện pháp luật liên đới. Khi đó nước Tần đất rộng người thưa, Tam Tấn người đông đất ít, người dân thiếu ruộng đất. Vì vậy Thương Ưởng kiến nghị Tần Hiếu Công áp dụng chính sách ưu đãi cho người nhập cư, chiêu mộ dân Tam Tấn đến nước Tần để khai khẩn đất hoang, đồng thời bãi bỏ đặc quyền của quý tộc chủ nô cũ và chế độ thế khanh thế lộc, dần dần thiết lập chính quyền thống trị phong kiến tập quyền. Năm 350 TKN, để làm sâu sắc thêm cuộc cải cách, thoát khỏi sự can thiệp của thế lực quý tộc cũ, còn rời đô từ Nhạc Dương đến thành Hàm Dương mới xây dựng. Trải qua Thương Ưởng biến pháp, kinh tế nước Tần được phát triển,
sức chiến đấu của quân đội không ngừng được tăng cường, nước Tần giàu mạnh, trở thành quốc gia tập quyền mạnh nhất thời kỳ cuối chiến quốc Ngạo Nghệ ở phương Tây. Năm 338 TKN, sau khi Tần Hiếu Công qua đời, Tần Huệ Văn Vương lên ngôi. Lúc này, những quý tộc có bị Thương Ưởng biến pháp bức hại và bị tước đoạt đặc quyền chính trị đã cùng nhau làm loạn, phát động cuộc phản công chống lại Thương Ưởng. Tần Huệ Văn Vương để làm dịu mâu thuẫn, đã biến Thương Ưởng thành vật tế thần, bị phanh thây mà chết. Nhưng Thương Ưởng tuy chết, pháp luật Tần vẫn còn. Tần Huệ Văn Vương tiếp tục thực hiện quốc sách từ sau Thương Ưởng biến pháp, phát triển đối ngoại thời chiến quốc. Tề, Sở, Tiên, Hàn, Triệu, Ngụy, Tần 7 nước cùng tồn tại, mà nước Tề không giáp biên giới với nước Tần nên có thể độc lập phát triển. Trong quá trình đối kháng với nước Ngụy hùng mạnh, đã là đối tác chiến lược tin cậy của nước Tần. Đến thời kỳ giữa chiến quốc, Tề và Tần là hai nước mạnh nhất, tạo thành cục diện đối đầu Đông Tây, tranh giành các nước đồng minh để tìm cách đánh bại đối phương, mà 5 nước còn lại cũng không chịu thua kém, lúc thì đối kháng, lúc thì liên minh với hai nước Tần Tề. Xung đột giữa các nước lớn này càng gay gắt, hoạt động ngoại giao cũng thường xuyên hơn, xuất hiện cuộc đấu tranh Hợp Tung và Liên Hoành. Bản chất của Hợp Tung Liên Hoành là các nước lớn thời chiến quốc tiến hành đấu tranh ngoại giao và quân sự để lôi kéo đồng minh. Hợp Tung là các nước theo chiều dọc Bắc Nam liên hợp lại cùng chống lại nước mạnh, ngăn cản hai nước Tần Tề thôn tính các nước yếu. Liên Hoành là nước Tần lôi kéo một số nước cùng tấn công một số nước khác. Mục đích của Hợp Tung là liên hợp nhiều nước yếu để chống lại một nước mạnh, nhằm ngăn chặn sự thôn tính của nước mạnh. Mục đích của Liên Hoành là phụng sự một nước mạnh, lấy đó làm chỗ dựa để tấn công các nước yếu khác, nhằm đạt được mục đích thôn tính và mở rộng đất đai. Các nhà tung hoành nổi tiếng nhất thời bấy giờ, ngoài Tô Tần, Trương Nghi ra, còn có Công Tôn Diễn. Nhưng chiến thuật ngoại giao Hợp Tung và Liên Hoành không phải là bất biến. Công Tôn Diễn, Trương Nghi, Tô Tần và những người khác từng du thuyết khắp các nước. Hợp Tung vừa có thể nhắm vào Tề, vừa có thể nhắm vào Tần. Liên Hoành vừa có thể liên Tần cũng có thể liên Sở. Đây chính là cái gọi là triều Tần mộ Sở. Sau này vì thế lực nước Tần không ngừng lớn mạnh, trở thành mối đe dọa chung của 6 nước phương Đông. Vì vậy Hợp Tung trở thành 6 nước hợp lực chống lại Tần hùng mạnh. Liên Hoành thì là 6 nước lần lượt liên minh với nước Tần để cầu mong sự an ổn. Mà hoạt động liên hoành của nước Tần mục đích là phá hoại sự hợp tung giữa 6 nước để cô lập từng nước rồi tiêu diệt từng nước một. Năm 316 TKN, Tần diệt Ba Thục, lại nhiều lần đánh bại quân Ngụy, lại phá Tam Tấn, đánh bại liên quân Tần, liên kết Hàn Ngụy, tấn công Tề Sở, đại bại nước Nghĩa Cừ, nắm quyền chủ động chiến lược trong cuộc chiến với chư hầu Sơn Đông. Trải qua sự nỗ lực của ba đời Hiếu Công, Huệ Văn Vương, Vũ Vương, Tàm An Lá Dâu, quét sạch kinh Sở, đã lộ ra manh mối thống nhất. Năm 238 TKN, Tần Vương Doanh Chính trừ khử tập đoàn thừa tướng Lã Bất Vi và Trường Tín hầu Lao Ái, bắt đầu thân chính Lý Tư, Uy Liêu và những người khác hỗ trợ Tần Vương Doanh Chính xây dựng chiến lược thống nhất toàn quốc. Chiến lược diệt 6 nước của Tần có 2 nội dung, một là diệt chư hầu thành đế nghiệp để thống nhất thiên hạ. Tần Vương Doanh Chính áp dụng chiến lược phá vỡ hợp tung 6 nước của Uy Liêu, phân hóa giải thể đế quốc từ bên trong. Hai là kế thừa chính sách viễn giao cận công của các đời trước, xác định các bước chiến lược cụ thể là diệt yếu trước mạnh sau, gần trước xa sau. Các bước chiến lược này có thể tóm tắt thành 3 phần, tức là lôi kéo Yên Tề, ổn định Sở, Ngụy, tiêu diệt Hàn Triệu, sau đó tiêu diệt từng nước để thống nhất thiên hạ. Dưới sự chỉ đạo của phương châm chiến lược này, cuộc chiến thống nhất 6 nước của Tần bắt đầu. Năm 230 TKN, nước Tần tiên phong ra tay với nước Hàn nhỏ yếu nhất trong 6 nước. Quân Tần vượt Hoàng Hà xuống phía nam đột kích nước Hàn, một trận công chiếm kinh đô Tân Trịnh của Hàn, sau đó chiếm toàn bộ lãnh thổ Hàn, diệt vong nước Hàn. Nước Tần từ đó chiếm được vị trí chiến lược nằm ở trung tâm thiên hạ, bước đi thành công đầu tiên trong cuộc chiến thống nhất Trung Quốc. Sau đó nước Tần lại chĩa mũi nhọn vào nước Triệu, mà trước đó Tần Vương Doanh Chính áp dụng mưu kế của Lý Tư, Uy Liêu, thành công khơi mào cuộc chiến giữa hai nước Yên, Triệu. Đời Yên, Triệu đánh nhau, nước Tần lấy cớ viện trợ Yên chống Triệu, bắt đầu tấn công Triệu và lần lượt chiếm được một phần lãnh thổ nước Triệu. Năm 230 TKN, đúng lúc quân Tần tiêu diệt nước Hàn, nước Triệu gặp phải thiên tai hạn hán nghiêm trọng. Tục ngữ có câu thừa lúc ngươi bệnh, lấy mà ngươi. Nước Tần sau khi ổn định tình hình vùng chiếm đóng và nghỉ ngơi, lập tức chuyển quân lực sang nước Triệu. Năm 228 TKN, quân Tần công vào kinh đô Hàm Đan của nước Triệu, bắt sống Triệu Vương Thiên. Triệu công tử ra dẫn tông tộc bỏ trốn, nhưng nước Triệu đã danh tồn thực vong. Nước Tần thiết lập quận Hàm Đan trên đất Triệu. Sau đó nước Tần muốn Nam Hạ diệt Sở, nhưng ở giữa lại cách một nước Ngụy. Tuy nước Ngụy lúc này quốc lực dần suy yếu, nhưng cũng trở thành rào cản cho quân Tần tiến vào đất Sở. Vì vậy nước Ngụy trở thành mục tiêu tiếp theo của nước Tần. Năm 225 TKN, quân Tần vây đánh kinh đô Đại Lương của nước Ngụy. Để nhanh chóng giải quyết trận chiến, quân Tần dẫn nước Hồng Câu của Hoàng Hà dội vào thành Đại Lương. 3 tháng sau, tường thành sụp đổ, Ngụy vương giả đầu hàng, bị Vương Bí giết chết, nước Ngụy diệt vong. Tần lấy đất đó lập làm Đông quận. Sau đó, nước Tần tập trung quân lực tấn công nước Sở, nhưng lúc đó Sở vẫn là nước lớn ở phương Nam Trung Quốc, đất rộng người đông, vẫn có thực lực nhất định. Năm 225 TKN, Tần Vương Doanh Chính phái Lý Tín và Mông Điểm dẫn 20 vạn đại quân, thừa cơ nội bộ nước Sở lục đục, chia quân hai đường tấn công nước Sở. Trong thời gian đó hai bên đều có thắng có bại, nhưng cuối cùng tướng Sở là Hạng Yên đã đánh bại quân Tần. Lý Tín dẫn tàn quân bỏ chạy.
Năm 224 TKN, Tần Vương Doanh Chính lại phái Vương Tiễn và Mông Vũ dẫn 60 vạn đại quân tấn công nước Sở. Tướng Sở là Hạng Yên dẫn toàn bộ binh lực nước Sở quyết chiến với quân Tần tại Bình Dư. Vương Tiễn thì áp dụng phương châm tác chiến kiên bích tự thủ, tránh quyết chiến, dưỡng tinh xúc mẹ, chờ thời cơ xuất kích. Mà trong quá trình đối đầu giữa hai bên, quân Sở dần mất đi ý chí chiến đấu, Hạng Yên đành dẫn quân rút về phía đông. Vương Tiễn nắm bắt thời cơ, thực hiện truy kích quân Sở, đánh bại quân Sở ở phía nam. Quân Tần thừa thế chiếm được nhiều thành ấp của nước Sở. Năm 223 TKN, Vương Tiễn, Mông Vũ dẫn quân Tần tiếp tục tấn công sâu vào nước Sở. Một trận công phá kinh đô Thọ Xuân của Sở, bắt Sở Vương Phủ Xô, nước Sở diệt vong. Vương Tiễn tiếp tục tiến quân xuống Giang Nam, chiếm đất nước Việt. Tần thiết lập Sở quận trên đất Sở, không lâu sau lại chia thành Cửu Giang quận, Trường Hà quận và Hội Kê quận. Sau đó mục tiêu tiếp theo của nước Tần chính là nước Yên. Ngay từ trong quá trình Tần diệt Triệu, đại quân nước Tần đã áp sát biên giới nước Yên. Lúc đó Yên Vương Hỉ lo Sở không yên, không biết làm sao, vì vậy Thái tử Đan cuối cùng đã nghĩ ra hành động ám sát được Ăn Cả Ngã về không, tức là vụ Kinh Kha Thích Tần Vương nổi tiếng trong lịch sử. Nhưng kế hoạch ám sát cuối cùng thất bại. Tần Vương Doanh Chính nổi trận lôi đình, lập tức tăng quân tấn công nước Yên. Vào năm 226 TKN, quân Tần công hạ kinh đô Kế của Yên. Yên Vương Hỉ và Thái tử Đan bỏ trốn đến Liêu Đông quận. Tướng Tần là Lý Tín dẫn quân truy kích. Yên Vương Hỉ nghe theo kế sách của Đại Vương gia, giết Thái tử Đan, dâng thủ cấp Thái tử Đan cho Tần để cầu hòa. Nhưng quân Tần không vì thế mà dừng cuộc tấn công quân sự. Quân Tần một đường truy kích tàn quân Yên đến Liêu Đông. Do Liêu Đông xa xôi hẻo lánh, không ảnh hưởng nhiều đến cục diện chung. Sau đó nước Tần chuyển quân lực sang đánh Sở. Đến năm 222 TKN, Tần Vương Bí nhận lệnh thảo phạt nước Yên, bắt sống Yên Vương Hỉ ở tàn dư thế lực tại Liêu Đông. Nước Yên hoàn toàn diệt vong. Sau đó trong 6 nước chỉ còn lại nước Tề. Cuối thời chiến quốc, nước Tề đã không còn sức lực tham gia vào cuộc đấu tranh chính trị và quân sự tung hoành giữa các nước phương Đông và nước Tần, nên trong thời kỳ chiến tranh tiêu diệt Triệu, Hàn, Yên, Ngụy, Sở, nước Tề luôn đứng ngoài cuộc, khoanh tay nhìn các nước diệt vong. Năm 221 TKN, quân đội do tướng Tần Vương Bí thống lĩnh từ phía nam nước Yên bất ngờ tấn công biên giới phía bắc của Tề, thẳng tiến kinh đô Lâm Truy của Tề. Tề hoàn toàn không có sự chuẩn bị tác chiến, thậm chí không có quân để ứng chiến. Dưới sự thuyết phục của hậu thắng nước Tề, Tề Vương Kiến không đánh mà hàng. Tề Vương Kiến bị nhốt vào rừng Thông Bách mà chết đói, nước Tề diệt vong. Từ năm 230 TKN tấn công nước Hàn, đến năm 221 TKN diệt nước Tề. Nước Tần đã dùng 10 năm thời gian, lần lượt theo thứ tự tiêu diệt 6 nước Hàn, Triệu, Ngụy, Sở, Yên, Tề, kết thúc cục diện. Các cứ phân tranh của chư hầu kéo dài hơn 500 năm từ thời Xuân Thu ở Trung Quốc. Năm 221 TKN, sau khi Tần Vương Doanh Chính diệt 6 nước, đã thiết lập quốc gia quân chủ tập quyền đầu tiên trong lịch sử Trung Hoa, tức nhà Tần. Nhà Tần là Vương triều phong kiến, tập quyền thống nhất đầu tiên trong lịch sử Trung Hoa. Doanh Chính cho rằng mình đức kiêm tam hoàng, không quá ngũ đế, tự xưng là Thủy Hoàng đế. Sau đó, Tần Thủy Hoàng đối ngoại Bắc kích Hung Nô, Nam chinh Bách Việt, hoàn thành đại nghiệp thống nhất. Nhà Tần lấy Hàm Dương làm kinh đô, lãnh thổ rộng lớn. Lãnh thổ nhà Tần phía đông đến biển lớn, phía tây đến Lũng Tây, phía bắc đến vùng Trường Thành, phía nam đến Nam Hải. Đồng thời, Tần Thủy Hoàng để tăng cường quân chủ chuyên chế, ông còn tiếp tục thực hiện từ sau biến pháp của Hiếu Công, chính sách pháp gia của Thương Ưởng, suy yếu thế lực quý tộc cũ, thiết lập Tam Công Cửu Khanh ở trung ương, quản lý việc lớn quốc gia. Địa phương bãi bỏ chế độ phân phong, thay bằng chế độ quận huyện, thiết lập một bộ chế độ quận huyện và chế độ quan liêu từ trung ương đến địa phương. Chế độ quận huyện bước đầu phá vỡ chế độ tông pháp dựa trên quan hệ huyết thống, chế độ phong kiến. Chế độ quan liêu thay thế chế độ thế tập của quý tộc để củng cố chính quyền. Tần Thủy Hoàng còn thực hiện một loạt chính sách chủ yếu là thống nhất tiền tệ và đo lường, thống nhất chữ viết, xây dựng trường thành, đường xá và tần trực đạo. Cùng lúc đó, Tần Thủy Hoàng để thống nhất tư tưởng còn thực hiện đốt sách và chôn nho, mà chế độ tập quyền do Tần Thủy Hoàng thiết lập không nghi ngờ gì đã đặt nền móng cơ bản cho chế độ chính trị Trung Quốc hơn 2.000 năm, đặt nền tảng thống trị cho vương triều đại nhất thống Trung Quốc. Năm 210 TKN, Tần Thủy Hoàng qua đời tại cung Sa Khâu trong chuyến tuần du phía đông lần thứ 5. Con trai thứ 18 của Tần Thủy Hoàng là Hồ Hợi lên ngôi, tức Tần Nhị Thế. Trong thời gian tại vị, ông trọng trị quốc, thi hành Bảo Chín để xây dựng cung A Phòng và lăng mộ núi Ly Sơn. Tần Nhị Thế huy động lượng lớn nông phu trên toàn quốc, ngoài lao dịch thường niên, gánh nặng thuế khóa của nông dân cũng ngày càng nặng nề. Cuối cùng vào năm 209 TKN đã bùng nổ cuộc khởi nghĩa Trần Thắng, Mộc Quảng, còn gọi là khởi nghĩa Đại Trạch Hương. Tuy khởi nghĩa Đại Trạch Hương kết thúc trong thất bại, nhưng không nghi ngờ gì đã mở màn cho các cuộc khởi nghĩa nông dân cuối thời Tần. Năm 209-207 TKN, tướng cũ nước Sở là Hàng Lương, Hàng Vũ hưởng ứng khởi nghĩa Đại Trạch Hương, khởi binh phản Tần. Hàng Lương lập cháu của Sở Hoài Vương làm Sở Vương. Sau đó Hàng Lương từ trận tại Định Đào, trận Định Đào quân Tần đại thắng, liền bắc tiến đánh Triệu, phái Tống Nghĩa. Hàng Vũ cứu Triệu, trận Cự Lộc, Hàng Vũ một trận thành danh, Tây Sở Bá Vương từ đó quật khởi. Cùng lúc đó, quân Lưu Bang tiến đến Bá Thượng, Tây và Quan Trung, thẳng tiến Hàm Dương. Đến năm 207 TKN, lúc này Tần Nhị Thế đã bị Triệu Cao giết chết. Từ anh của Quý Lịch bãi bỏ đế hiệu, xưng là Tần Vương đầu hàng Lưu Bang.
Lưu Bang thừa thế công chiếm Hàm Dương, nhà Tần hùng mạnh từ đó diệt vong.